17. Thiền Châu là một phủ nằm sát biên thùy rất quan trọng. Quan lại địa phương thanh liêm thương dân, nên cuộc sống dân chúng đầy đủ sung túc. Người dân cũng rất hưởng ứng các lễ hội trong vùng. Mùng 4 tháng 7 hàng năm cũng là ngày cả châu phủ cùng tổ chức cầu phúc gọi là Đại lễ tắm Phật. Tri phủ Thiền Châu Dương Húc Xương triều Đại Tống cùng thống soái quân trú đóng huyện Đức Lạc, Hàn Quy Diễn tướng quân và các con cháu trong nhà, quan binh tướng sĩ, thống soái quân trú đóng huyện Lộc Tiêu, Quyền Phong tướng quân và các con cháu trong nhà, quan binh tướng sĩ, cùng bá tánh Thiền Châu khẩn cầu với trời, xin ông trời phù hộ mưa thuận gió hòa, quốc thái dân an, biên thùy yên ổn, ra trận thắng lợi. Tại đây tổ chức đại lễ tắm Phật tẩy sạch lòng riêng, diệt trừ ác nghiệp, cầu mong bá tánh an lạc, quốc gia thái bình, một lòng chân thành trời đất chứng giám. Đại lễ tắm Phật bắt đầu. Nội trống đón Phật. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. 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 Nam mô Quan Thế Âm Nam Bồ mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam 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 mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Ồ, có kìa. Hay quá đi, có kìa. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Mau lên đi, mau lên. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Tốt quá. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. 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 Dân. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Bà con có thể tới dành nhang khấn Phật cầu phúc. Tốt quá, nhanh lên bà con ơi, nhanh lên. Quan Thế Âm Bồ Tát, nhanh lên. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. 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 Tốt quá rồi, lại đi. Tốt quá rồi. Xin phổ độ chúng sinh. Phổ độ chúng sinh. Nhanh lên. Ây trời ơi. Ây da. Ê, lại có thêm tượng Bồ Tát hiển linh kìa. Mau lên. Mau đi đón Quan Thế Âm Bồ Tát đi. Mau lên. Đây có người chết. Có người chết rồi. Nhanh lên. Lập tức vớt người. Mau lên. Mau. Một chút. Nhanh lên. Có người chết, trời ơi, ghê thiệt á. Vớt người lên. Nhanh lên, bên này nè, mau vớt lên đi. Cẩn thận. Cẩn thận. Là Nhạn Nhi, cô nương của Tiêu gia. Nhạn Nhi. Là Nhạn Nhi. Nhạn Nhi. Dư Mama. Nhạn Nhi. Dư Mama. Thì đó, không hiểu gì hết. Nhạn Nhi. Là ai đã giết con của mẹ? Con mau nói mẹ biết đi. Nhạn Nhi. Đệ Thuận, bình tĩnh lại đi. Ông để ta đi, hàng tướng quân. Để ta đi bà. Dư Mama, bà phải ráng cố gắng lên. Phu nhân, giờ ta phải sống sao đây? Ta biết sống sao đây? Ông
ta ra đi. Bình tĩnh lại đi. Hàng tướng quân, buông ta ra. Không được. Để ta đi. Để ta đi đi mà. Nhạn Nhi à. Qua đó coi thử đi. Dạ. Nhạn Nhi. Ai đã hại chết muội? Ai đã hại chết muội vậy? Nhạn Nhi, mau nói cho Quỳnh biết đi. Ai đã hại chết muội? Quỳnh phải báo thù cho muội. Nhạn Nhi à. Nhạn Nhi. Dương Mama. Dương Mama gái lại cho ta. Dương Mama. Hạng Quy Diễn. Là ông. Hạng Quy Diễn, ông không cho Nhạn Nhi nhà ta qua lại với Đại Thuận, cho nên ông mới ra tay tàn ác giết chết nó. Người câm miệng cho ta. Đừng trách ta không cho Đại Thuận cưới Nhạn Nhi nhà các ngươi. Về hỏi thử coi Tiêu đại tướng quân các ngươi, ông ta có chịu hay không? Cho ngươi biết, chính chủ nhân của ngươi Tiêu đại tướng quân đó, ông ta đã bức tử Nhạn Nhi. Tiêu Quyền Phong. Tiêu Quyền Phong. Ông là hung thủ. Tiêu Quyền Phong. Ông không cho Nhạn Nhi gả cho ta, nên muội ấy nhảy sông tự sát. Hạng Quy Diễn, Mà cản hắn lại đi. các người hôm nay có giỏi thì đánh chết ta tại chỗ này đây, để ta xuống dưới với đứa con gái khốn khổ của ta. Hạng Quy Diễn, ông trả con gái cho ta. Trả con gái cho ta. Tiêu Quyền Phong, ta liều mạng với ông. Không được. Ta liều mạng với ông. Ta liều mạng với ông. Làm sao đây? Cản chúng lại đi. Cản chúng lại đi. Đừng đánh mà. Đừng đánh mà. Nè không được. Không được. Đừng đánh. Đừng đánh. Đánh nữa là sẽ có người mất mạng bây giờ á. Hàng tướng quân à. Hàng tướng quân, bình tĩnh lại đi. Tiêu tướng quân, bình tĩnh lại đi mà. Bằng không, hôm nay không chỉ có một Nhạn Nhi mất mạng thôi đâu, chỉ sợ còn phải hy sinh thêm nhiều người nữa kìa. Cha, kêu bọn họ đừng đánh nữa. Tất cả phải lấy đại cục làm trọng. Cha, nguyên nhân cái chết của Nhạn Nhi mới là quan trọng nhất. Tất cả chờ tri phủ đại nhân điều tra rõ ràng rồi mới tính. Đủ rồi. Người của Hàng gia dừng lại tại đây. Người của Tiêu gia nghe đây. Không có mệnh lệnh của bổn tướng quân thì không được manh động. Cái chết của Nhạn Nhi chờ phủ nha điều tra xong rồi nói. Đa tạ Tiêu tướng quân, đa tạ Hàng tướng quân. Hai vị tướng quân cứ yên tâm, bổn phủ sẽ nhanh chóng tìm nguyên nhân Nhạn Nhi chết, cho hai vị tướng quân một câu trả lời. Hai vị tướng quân xin cứ yên tâm đi. Đa tạ Hàng tướng quân, đa tạ Tiêu tướng quân. Hội phủ. Người của Hàng gia Hội phủ thôi. Đi về thôi. Người của Tiêu gia hội phủ đi. Về thôi. Về thôi. Việc đáng sợ mà. Sao lại xảy ra chuyện này? Về thôi. Thiền Châu. Ghé coi thử đi. Ghé vô. Làm ơn cho qua đây. Rau cải đây. Ghé vô lửa đây. Mua vô. Ghé coi thử đi. Lão già, mình tới Thiền Châu rồi nghe. Bánh nướng đi. Ghé vô. Tìm một khách điếm nghỉ tạm đi. Lão già, bộ không tới nhà phủ hả? Không, bổn phủ không muốn làm kinh động quan phủ, tránh làm lỡ chuyện. Dạ. Con gái của mẹ quá khổ quá. Nhạn Nhi con chết thảm quá. Nhưng Mama đừng có như vậy mà. Nhưng Mama mình tới lại đi. Ta Nhưng muốn Mama con gái của ta. Phải Tiêu đại nhân sẽ đòi lại công bằng cho bà mà. Bà bình tĩnh đi. Nhưng Mama, như vậy mà. Nhưng Mama, Dạ phải về phủ làm đi. chủ cho Về ta. phủ. Phải giải quan Nhưng cho Mama. ta. Nhưng Mama. Nhạn Nhi. Nhưng Mama, về phủ đi. Nhưng Mama, bà nén đau thương đi. Đi về thôi. Nhạn Nhi. Về phủ thôi. Thì ra người chết là nha hoàn Nhạn Nhi trong phủ của Tiêu Huyền Phong, Tiêu đại tướng quân. Bổn phủ mới tới Thiền Châu thì xảy ra án mạng. Xem ra chuyến đi này không được thuận lợi. Triển hộ vệ, ngươi có dò hỏi được tri phủ Dương Húc Xương Dương đại nhân điều tra vụ án thế nào? Còn về hung thủ có manh mối gì không? Bẩm đại nhân, nghe Dương tri phủ nói Nhạn Nhi nhảy sông tự sát kết thúc vụ án. Công tôn tiên sinh, Đại nhân. lấy danh thiếp của bổn phủ đưa tới cho Dương tri phủ, mời ông ta tới đây. Dạ.
Mẹ. Mẹ. Để con. Mấy chuyện nặng nhọc này cứ để con làm được rồi. Thôi, mẹ còn làm được mà. Mẹ làm, con không làm được sao? Dạng Nhi. Dạng Nhi. Dạng Nhi. Dạng Nhi. Dạng Nhi của mẹ. Dạng Nhi. Khách điếm Tứ Châu. Tri phủ Thiền Châu Dương Húc Sương bái kiến Bao đại nhân. Dương đại nhân miễn lễ. Bao đại nhân quyền cao chức trọng, sao có thể ở trong khách điếm sơ sài này? Hạ quan sẽ về cho người tới đây đón Bao đại nhân hồi phủ nha, nghỉ ngơi mới đúng chứ. Dương đại nhân có biết lần này bổn phủ tới phủ Thiền Châu vì chuyện gì hay không? Hạ quan rửa tay lắng nghe. Thiền Châu là một địa danh nằm ở biên cảnh giữa Đại Tống và nước Liêu. Vì vậy, Quyền Lộc nằm ở đông bắc Thiền Châu và Đức Lạc nằm ở phía tây bắc, là hai nơi phòng thủ quan trọng. Nếu phòng thủ vững chắc, quân Liêu sẽ không dám đánh ta. Nhưng mà Tiêu Quyền Phong Tiêu tướng quân trú đóng ở Quyền Lộc với Hàn Huy Diễn Hàn tướng quân trú đóng ở Đức Lạc, lại vì hai đời ân oán mà không qua lại, thù hận sâu nặng, sợ là sẽ ảnh hưởng tới trọng trách trấn thủ biên cương của họ. Lần này bổn phủ tới là để tìm cách hóa giải ân oán giữa họ. Nhiệm vụ này chưa hoàn thành thì không nên đánh rắn động cỏ, nên phải ở tạm nơi này. Bao đại nhân thật là thấu tình đạt lý, yêu nước thương dân, hạ quan khâm phục không thôi. Nhưng mà ân oán với hai nhà Tiêu Hàn này không dễ hòa giải như đại nhân nghĩ đâu. Nhất là sau khi xảy ra vụ án mạng nha hoàn của Tiêu gia. Bổn phủ đang định hỏi ông về cái chết của Nhạn Nhi, ông có ý kiến gì không? Hai nhà Tiêu Hàn đều nói bên kia là hung thủ. Hạ quan không muốn mọi chuyện phức tạp nên quyết định là nhảy sông tự sát kết thúc vụ án. Còn chưa thẩm tra, chân tướng chưa rõ liền kết án qua loa đâu phải là cách xử án. Bổn phủ ra lệnh sáng mai lập tức mở quan tài nghiệm thi. Hạ quan tuân lệnh. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Chỉ có vậy thôi à? Đúng vậy. Ông nói là Nhạn Nhi không phải là chết đuối à? Cái này... Bẩm đại nhân, lục phủ ngũ tạng của Nhạn Nhi cô nương bể nát là do nội lực gây ra. Xem ra hung thủ có võ công không tầm thường. Học trò dựa theo báo cáo nghiệm thì phán đoán Nhạn Nhi cô nương khi còn sống bị người ta cưỡng bức. Vậy là cưỡng bức rồi giết hại. Hả? Hạ quan thất trách, hạ quan đáng chết. Bổn phủ biết ông bị kẹp giữa hai nhà Tiêu Hàn, đúng là có chỗ khó xử nên không truy cứu. Nhưng mà từ bây giờ trở đi, lệnh cho ông điều tra kỹ lưỡng, xét xử đàng hoàng, nhanh chóng bắt hung thủ về quy án, trả cho bá tánh Thiền Châu một cuộc sống bình yên. Hạ quan tuân lệnh. Có điều... Có chuyện gì? Đại hội tỷ võ mỗi năm một lần trong thành Thiền Châu cũng sắp tới ngày tổ chức rồi. Mà hai nhà Tiêu Hàn chắc chắn là phải tranh đấu tới chết thì thôi. Đại hội tỷ võ à? Dạ phải. Đây là cách mà hạ quan nghĩ ra để ngăn cản hai nhà đó đánh lén nhau. Mỗi năm bên nào thắng trận tỷ võ sẽ nhận được bản hiệu Chiến Châu đệ nhất gia. Bên còn lại phải tâm phục khẩu phục. Hai bên không được phép tranh đấu ở bên ngoài đại hội này. Cách này đã được thực hiện nhiều năm, cũng còn hiệu quả đó. Tiêu phủ. Con cháu Tiêu gia Tiêu Việt Phong này thắp nhang dâng lên trước bài vị của liệt tổ liệt tông. Con cháu bất tài, tới nay vẫn chưa giành được danh hiệu Thiền Châu đệ nhất gia. Con cũng ghi nhớ bài học, nghiêm khắc đốc thúc con cháu Tiêu gia không được lơ là rèn luyện. Năm nay tỷ võ nhất định cố gắng hết sức, giành được ngôi đầu, rạng danh tổ tiên. Linh vị tổ tiên Tiêu Chí Diễn.
Đưa thiếp. Chính Hạo. Dạ. Tiêu gia chúng ta đã thất bại 2 năm liền. Năm nay tỷ võ, con nắm được phần thắng lớn nhất. Mặt mũi của Tiêu gia trông chờ hết vào con. Dạ thưa cha, con nhất định sẽ cố gắng hết sức mình. Thiên Châu đệ nhất gia. Tử Vân, sắp tới tỷ võ năm nay, còn nắm chắc bao nhiêu phần? Dạ con... Xin dưỡng yên tâm, võ công của biểu muội là cao nhất trong Thiền Châu, nhất định sẽ thành công giành quán quân. Vậy phải nhờ con với mấy đệ tử khác cùng nhau hợp lực mới được đó. Xin dưỡng yên tâm, Ngọc Long nhất định vì biểu muội ngăn cản kẻ địch. Tử Vân, cha không có con trai, nhưng cha không tiếc nuối vì có con gái như con, còn hơn 3 đứa con trai nữa. Ngọc Long, Ngọc Quyên, các con thấy sao? Nhờ Dượng biết cách dạy con, Tử Dân nhất định không phụ lòng kỳ vọng của Dượng. Dạ đúng, xin Dượng cứ yên tâm. Năm nay Thiền Châu đệ nhất gia nhất định sẽ là Dượng. Đại nhân, danh tiếng của Dương Tri Phủ đó coi như không tệ, nhưng mà do bị hai nhà Tiêu Hàn kia chèn ép quá đáng nên mới có vẻ nhu nhược. Điều này khó trách. Đó là vì ông ta bị kẹp giữa hai võ tướng mà. Nếu như Dương Húc Xương này không có mấy phần trí tuệ thì đã không thể ngồi vững ở phủ Thiền Châu rồi. Triển hộ vệ thì sao? Vụ án của Nhạn Nhi tới nay vẫn chưa tiến triển. Sợ là sẽ khó mà phá được. Không được. Nếu như bổn phủ đã gặp được án này thì nhất định phải điều tra cho rõ ràng. Nếu không thì đã trái với mục đích mà bổn phủ thay hoàng thượng đi tuần rồi. Dạ, thuộc hạ sẽ tiếp tục. Ê, bà quản gia, ông đi đi. Nè nè. Ông thật là... Mau hưng bao hoàng. Tam thúc. Lão già. Có chuyện gì thì vào nói, đừng có đứng trước cửa để qua để lại. Dạ, nói đi. Nói đi. Tam thúc à, bà quản gia có chuyện muốn nói với người đó. Trời ơi, sao cô đẩy hết lên ta vậy? Lão già, là hoàng tiểu thư mới có chuyện hỏi ngài á. Được rồi, đừng có để qua để lại nữa, nói. Chuyện là như vậy, đại hội tỷ võ mỗi năm của Thiền Châu sắp bắt đầu rồi. Tam thúc, người có định đi coi thử xem sao không? Dạ đúng. Lão gia có thể mượn cơ hội này để tìm hiểu thêm về tình hình của hai nhà Tiêu Hàn đó. Hai người quên à? Bây giờ bổn phủ đang di phục xuất tuần. Còn hai vị tướng quân đó cùng làm quan trong triều với bổn phủ, cùng cấp cùng phẩm đã có quen biết từ lâu. Nếu như bây giờ mà ra mặt thì còn âm thầm hóa giải thù hận giữa hai gia đình bằng cách nào đây? Tam thúc không đi, nhưng mà con có thể đi. Dù sao bọn họ cũng không biết mặt con. Để con đi giúp Tam thúc thăm dò tin tức là tốt nhất rồi. Ông nói coi đúng không? Dạ phải lão già. Nói thì dễ nghe, chẳng qua là con muốn mượn cơ hội này để đi chơi phải không? Cái này lão già sáng suốt quá. Quản gia. Đại nhân, Hoàng tiểu thư nói cũng đúng. Nhân cơ hội này có thể tìm hiểu tình hình thực tế của hai nhà đó. Nếu đã như vậy thì nhờ Triển hộ vệ đi một chuyến đi. Dạ. Tam thúc. Được rồi, con cũng đi đi. Nhưng mà không được phép gây chuyện đó, có biết chưa? Đa tạ Tam thúc. Hàng tướng quân. Tri phủ đại nhân. Tiêu tướng quân. Tri phủ đại nhân. Thiền Châu đệ nhất gia. Mời. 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 Mời.
Con chịu. Làm ơn cho qua đi, làm ơn cho qua đi. Mà. Giùm cái Trời, coi. đừng có chen, đừng có chen. Chuyện lớn mà. Thưa bà con, Mà chen gì mà chen. bữa nay là đại hội tỷ võ của Thiền Châu, mỗi năm một lần. Cũng như ngày trước, hai nhà Tiêu Hàn sẽ cho một đệ tử ra tham gia cuộc thi đấu hôm nay. Hai bên tỷ võ, ai giành được trái cầu là bên thắng cuộc, sẽ được bổn phủ trao tặng bản hiệu Thiền Châu đệ nhất gia làm phần thưởng. Hai bên thắng bại đều không được đánh lộn bên ngoài. Trong lúc tỷ võ không được hạ độc thủ. Nếu như hai bên làm hại mạng người sẽ xử theo luật. Đại diện hai bên, con gái Hàn tướng quân, Hàn Tử Dân, con trai Tiêu tướng quân, Tiêu Chính Hạo. Mời hai vị bước ra cho. Căng thẳng quá ha. Đó, sắp sửa thi đấu rồi. Chuẩn bị đánh rồi. Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Bắt đầu. Quá giỏi hết nha. Tài ngang sức hai bên thôi. Trời ơi, giỏi quá trời luôn kìa. Lỗi công Ok. ta là tướng quân đó, giỡn đâu à. Hồi hộp không biết năm nào ai thắng nữa. Hết rồi. Vậy thì nghe. Giỏi công thường. Té rồi. Nguy hiểm quá. Coi chừng, nguy hiểm quá. Tiểu Dân, lên đi. Hay lắm. Hay. Thiệt quá. Thắng rồi. Thắng rồi. Kết quả rồi. Hay lắm. Hay lắm. Hay quá. Hay quá ha, hay quá. Giỏi quá trời. Kết quả tỷ võ hôm nay là bên Hàn gia chiến thắng. Hay lắm, chúc mừng. Hay lắm, chúc mừng. Hay lắm, chúc mừng. Chúc mừng Hàn gia, hay lắm. Thật tuyệt vời. Hay lắm. Hay lắm. Hàn tướng quân không hổ danh là Thiền Châu đệ nhất gia. Tiêu Mộ đành phải nhận thua. Hội phủ. Đáng tiếc thiệt. Đáng lý Triệu nhà thắng mới đúng. Công nhận. Giỏi quá trời. Ôi, cuối cùng thầy gia cũng thắng. Kết quả cuối cùng mới là quan trọng đúng không? Cứ tưởng là sẽ có một trận long hổ tranh hùng, lại biến thành anh hùng của mỹ nhân. Coi như là chuyện tốt rồi đó. Cái tên đó là đàn ông, vậy mà đánh thua một cô nương, còn không thấy mất mặt hay sao chứ? Cô thì biết gì. Thật ra võ công Tiêu Chính Hạo cao hơn Hàn Tử Dân. Nếu như cậu ta không ra tay cứu giúp có lòng nhường nhịn, thì Hàn Tử Dân còn lâu mới đánh thắng cậu ta. Có chuyện này thật hả? Sao ta không nhìn ra chứ? Triển Hộ Vệ đây là người học võ, thì tất nhiên là khả năng quan sát phải nhạy bén hơn người bình thường. Nói như vậy thì hành động này của Tiêu Chính Hạo cũng rất đáng để suy ngẫm. Đúng vậy. Nhất là ánh mắt qua lại giữa Tiêu Chính Hạo và Hàn Tử Dân, giống như là đang thể hiện tình cảm giữa hai bên. Dạ phải. Nói không chừng hai người này nó có quan hệ qua lại từ lâu đó. Chỉ sợ là cuối cùng hai người họ vẫn sẽ không đến được với nhau thôi. Cha, là con bất hiếu, khiến cha thất vọng. Con tình nguyện chịu phạt,
để cha tùy ý xử trí. Ngươi là đồ súc sinh. Sắc đẹp trước mắt, ngươi liền không còn biết gì nữa, quên hết cả trọng trách. Ngươi chỉ còn thiếu một bước nữa là có thể giành chiến thắng rồi. Vậy mà ngươi lại mềm lòng thất thủ. Uổng công ta dạy dỗ bao nhiêu năm nay, uổng công chính mình chăm chỉ khổ luyện võ công nhiều năm. Ngươi làm sao còn mặt mũi nhìn liệt tổ liệt tông Tiêu gia đây? Ta đánh ngươi, đánh chết ngươi. Lão già nương tay. Lão già. Ai còn dám ra cầu xin cho tên súc sinh này? Ai còn dám nói thêm một câu chữ nào thì kẻ đó tới chịu phạt chung với đó. Lão già. Dừng tay, dừng tay. Ông muốn đánh chết con ta thì đánh chết ta trước đi. Phu nhân, lẽ nào ta không nên đánh, không nên chửi nó? Tên súc sinh này ra trận làm phản, thông đồng với địch, khí tiết với lòng kiêu hãnh không còn. Để nó sống trên đời này một ngày cũng chỉ làm cho liệt tổ liệt tông Tiêu gia nhục nhã. Đừng có đem liệt tổ liệt tông của Tiêu gia ra mà ép buộc Chính Hạo. Chính ông thấy mất mặt xấu hổ thì có đó. Rõ ràng là ân oán của ông với Hàn Quy Diễn đó. Rõ ràng là tại ông đã thua người ta. Ông lại bắt con trai phải đứng ra thay mình trả thù là sao chứ? Ông buộc con trai của tôi gánh vác ân oán nỗi đau của ông là sao chứ? Tại sao ông phải bắt nó gánh chịu thay ông? Bà! Hơn nữa, thắng bại là chuyện thường tình ở đời thôi. Nếu như đã không bằng người ta thì phải chịu thua thôi. Thái độ không tâm phục khẩu phục của ông, nó chỉ làm cho người ở trong thiên hạ này chê cười thêm thôi. Bà! Cha, mẹ. Nếu như nó cố hết sức tập trung tỉ võ, không đi cứu hàng tướng dân đó. Nhưng mạng người là quan trọng mà. Chính Hạo là đứa nhỏ nhân hậu lương thiện. Nếu như nó thấy chết mà không cứu thì còn làm cho người ta thất vọng hơn đó. Phu nhân, trước giờ bà luôn phân rõ thị phi có tình có nghĩa, không thể gì mà thiên vị con trai mà quên hết tất cả. Nhưng mà con của ta không phải tội đáng chết. Ông phạt nó bế quan khổ luyện không phải là được rồi sao? Cần gì phải nhất định đánh nó chết mới được chứ. Chính Hạo. Mẹ. Con ơi. Mẹ. Hàng phủ. Ăn đi. Cứ tự nhiên nha. Ăn đi. Xin mời. Khách sáo quá. Sáo nghe. Dượng à, con mời Dượng. Chúc mừng Dượng giữ vững ngôi vị Thiền Châu đệ nhất gia năm nay. Cũng chúc Dượng mỗi năm đều chiến thắng, đời đời là đệ nhất. Tốt. Dạ mời. Dạ. Tiểu Dân, muội là công thần đó, không thể không mời. Nào. Đa tạ. Tử Văn tỷ tỷ tài giỏi thật. Công tử Tiêu gia đó nhìn tưởng như là võ công rất cao, nhưng mà tỷ lại thắng được hắn. tỷ dạy cho muội mấy chiêu được không? Vậy sau này muội cũng có thể hơn người. Nào. Nè, ăn đi, ăn tự nhiên nha. Muội ăn đi. Tử Dân à, hôm nay con thể hiện rất tốt, không hổ là con gái ngoan của cha. Cha phải mời con một ly. Uống đi. Hôm nay chúng ta phải uống không sai không về hả? Nè, mời mọi người cạn ly. Cạn nha. Xin mời. Tử Dân à, con sao vậy? Cha, con thấy hơi nhức đầu, không được khỏe lắm. Con muốn về phòng nghỉ ngơi một lát. Có nghiêm trọng hay không? Không có gì nghiêm trọng đâu, chỉ cần nghỉ ngơi một lát là được rồi. Vậy mọi người tự nhiên uống nha. Ta xin về phòng nghỉ ngơi. Được rồi, con về phòng nghỉ ngơi cho khỏe đi. Dạ. Nè, cạn ly. Mọi người cứ tự nhiên, ăn thoải mái nha. Đừng có ngại ha. Cạn. Tử Dân. Thúc, sao người không ở trong đó cùng mọi người uống rượu chúc mừng đi? Ta thấy cô từ sau khi trở về đều có vẻ không vui, không có tinh thần. Ta làm sao còn tâm trí để uống rượu? Ta rất khỏe mà. Nhìn ta giống như đang không vui sao? Cũng có thể do thời gian này ta luyện võ quá nhiều nên mệt mỏi. Cô không cần sợ, cũng đừng lo lắng. Thúc luôn bảo vệ cho cô, sẽ không để cha cô biết chuyện.
Tuy rằng ta chỉ là một phó tướng bên cạnh cha cô thôi, nhưng may mắn được cha cô coi trọng, coi ta như người một nhà. Cũng may mắn là tiểu thư coi trọng ta, kêu ta một tiếng thúc thúc. Ta cảm động vô cùng. Từ trước tới giờ chỉ một lòng nghĩ cách làm sao đền đáp ân tình của cha con cô. Sao ta có thể khơi lên mâu thuẫn giữa hai người? Ta nhìn ra được mà. Cô với công tử Tiêu gia từ lâu đã có tình cảm rồi, có đúng không? Đúng là không có gì thoát khỏi mắt thúc thúc. Thúc thúc cũng là người hiểu ta nhất. Quả nhiên là ta đoán trúng rồi. Thúc thúc biết rõ cô là người trọng tình trọng nghĩa, cũng rất cố chấp. Phim được dịch và lồng tiếng. Nhưng mà ta vẫn phải khuyên cô sớm cắt đứt tơ tình đi, quay đầu là bờ. Đã quá trễ rồi thúc thúc. Ta đã trao đi tất cả tình cảm và trái tim của mình rồi. Không lẽ cô đã quên rồi à? Bi kịch của Đại Thuận và Nhạn Nhi đó. Cô quên kết cục thê thảm của Nhạn Nhi rồi sao? Ta không muốn cô đi vào vết xe đổ đó, rơi vào vực sâu vạn trượng. Thúc thúc, người hiểu ta nhất, cũng thương ta nhất mà. Người giúp ta đi. Bây giờ chỉ có thúc thúc mới giúp được ta thôi. Sau khi đại hội tiền võ kết thúc, không còn thấy Chính Hạo, cũng không biết Quỳnh ấy bây giờ ra sao. Quỳnh ấy nhường ta thắng, ta thật sự rất lo. Quỳnh ấy khó tránh khỏi bị cha mình trách phạt nặng nề. Tiêu Chính Hạo đúng là một thanh niên tốt, cam tâm tình nguyện hy sinh vì cô như vậy. Bây giờ Quỳnh ấy sao rồi? Người mau nói đi. Nghe nói là bị cha đánh một trận rồi, vết thương cũng nặng lắm. Chính Hạo, thúc thúc, người phải giúp ta mới được. Ta muốn gặp Quỳnh ấy, ta không thể chờ được. Ta muốn gặp Quỳnh ấy. Người có thể nghĩ cách nào đó cho ta hẹn gặp Quỳnh ấy một lần được không? Không phải người cũng cho rằng Quỳnh ấy là một thanh niên tốt, trung nghĩa chính trực hay sao? Vậy sao tới tận lúc này rồi mà người vẫn nhẫn tâm không giúp ta? Thấy cô như vậy rồi, dù ta lòng dạ sắt đá tới đâu cũng sẽ không nhẫn tâm. Cô đừng khóc, để ta giúp cô nghĩ cách xem sao. Nhìn kìa, cậu ta bên đó. Chính Hạo. Tử Dân. Chính Hạo. Tử Dân. Tử Dân, gặp được muội một lần là ơn đức do trời cao ban tặng. Huynh không dám cầu xin, cũng không dám ảo tưởng. Chính Hạo. Phải rồi, Huynh bị cha Huynh trách phạt rất nặng. Vết thương trên lưng Huynh như thế nào rồi? Cho muội xem đi. Không có gì, muội đừng lo mà. Cho muội xem đi mà. Cũng tại muội, là muội đã hại Huynh rồi, để cho Huynh phải chịu khổ như vậy. Coi đó, mới như vậy đã khóc rồi. Huynh thực sự không sao mà. Huynh mình đồng gia sắt, đánh thêm mấy chục trượng cũng không sao hết. Muội đừng đau lòng mà. Hả? Nếu như Huynh không lo cứu muội, lại còn phải nhường muội, thì cũng không làm cho cha Huynh nổi giận như vậy, còn đánh Huynh thê thảm nữa. Vì muội, Huynh chấp nhận làm mọi thứ, không tiếc thứ gì để có muội. Không oán không hận, có chết cũng được.
Muội sợ lắm. Muội sợ sắp phải cách xa huynh, sẽ không bao giờ được gặp huynh nữa. Huynh sẽ về nói chuyện với cha huynh, thể hiện quyết tâm phải cưới được muội. Huynh không muốn để muội phải chịu nỗi khổ ngày ngày tương tư nữa. Không được. Lẽ nào huynh cái chết của Nhạn Nhi rồi sao? Nhạn Nhi chỉ là một nha hoàn trong nhà huynh thôi. Đại Thuận cũng chỉ là một tên người hầu trong nhà muội, vậy mà đã không thể thoát khỏi vận mệnh bị nguyền rủa đó. Chứ đừng nói gì tới huynh và muội. Cho huynh thời gian đi, Tử Dân. Quyết tâm của chúng ta có trời đất chứng giám, rồi sẽ có một ngày cha mẹ phải cảm động, thông cảm cho hai chúng ta, tác thành cho hai chúng ta. Tiêu công tử. Tử Dân tiểu thư, đã không còn sớm nữa, chúng ta phải về rồi đó. Chú phó tướng, đa tạ ông giúp đỡ hai chúng ta. Ân tình của ông nhất định sẽ có ngày đền đáp. Đừng có nói những lời khách sáo như vậy nữa. À đúng rồi, sau này cứ như Tử Dân tiểu thư kêu ta một tiếng thúc thúc được rồi. Thúc thúc. Tử Dân tiểu thư, đừng ham phút giây trước mắt, ngày sau còn dài. Đi thôi. Đi thôi. Tử Dân. Ê, Tử Dân, đi đâu vậy? Sao chứ, ta ra ngoài đi dạo cũng không được sao? Ta cho huynh biết, chuyện của ta không cần có xen vô. Tử Dân, muội đừng giận mà. Không phải ta lo chuyện bao đồng, ta chỉ quan tâm muội, chỉ lo nghĩ cho muội. Ta chỉ sợ muội đi gặp người của Tiêu gia. Ê, muội cũng biết chuyện đó là phạm vào đại kỵ của Dượng. Huynh nghe ai nói vậy chứ? Ta chỉ đoán thôi. Có thể tại ta suy nghĩ quá nhiều. Ta thấy thằng nhóc Tiêu Chính Hạo của Tiêu gia nhìn muội rất kỳ lạ, rất gian xảo, không chừng là có ý xấu với muội. Tử Dân, Tử Dân, muội phải tỉnh táo đó. Muội không thích hợp với người của Tiêu gia. Không, phải nói là chuyện giữa hai người không thể thành hiện thực. Nghĩ lại, Nhạn Nhi với Đại Thuận đã bị chia cắt thế nào đi. Nhạn Nhi chết còn chưa rõ nguyên nhân, tới nay chưa được rửa oan. Muội nhất định phải giữ khoảng cách với người của Tiêu gia. Sao tự nhiên huynh đi nói với ta mấy chuyện này chứ? Huynh mới có ý đồ bất lương, có âm mưu xấu xa đó. Ê, nè, Tử Dân. Tử Dân, lên đây. Tử Dân. Chính Hạo. Tử Dân tỷ tỷ. Tử Dân tỷ tỷ. Ngọc Quyên, trễ lắm rồi, sao muội còn chưa ngủ nữa? Muội nấu canh hạt sen cho tỷ tỷ nè, tỷ mau ăn lúc còn nóng. Đa tạ muội đã quan tâm tới tỷ. Tỷ tỷ, có phải tỷ đã thích ai đó rồi không? Muội nghe ai nói vậy chứ? Không có ai nói cho muội hết. Là tại vì muội thấy tỷ hồi nãy ngồi đó ngơ ngác thôi, muội đoán ra. Phim được dịch và lồng tiếng Ngọc tại Quyên, Phim TV. tỷ cho muội biết, nhưng mà muội phải hứa nhất định giữ bí mật cho tỷ nha. Chúng ta là tỷ muội mà, tất nhiên là muội sẽ giữ bí mật.
Muội đoán đúng rồi đó. Tỷ đã để ý tới một người. Thật hả? Mau kể muội nghe, là công tử nhà nào mà có phước quá vậy? Chính là công tử Tiêu gia, Tiêu Chính Hạo. Hả? Là huynh ấy? Tỷ biết mà. Tỷ biết mà. Nhất định muội sẽ lại khuyên tỷ, nói hai người chúng ta không thể nào thành đôi được. Giữa chúng ta chỉ là bi kịch. Phải nghĩ tới cái chết của Nhạn Nhi. Nhưng mà Ngọc Quyên à, đã không còn tác dụng gì nữa rồi. Tỷ đã không thể quay trở lại nữa. Những lời này với tỷ đã không còn tác dụng gì nữa rồi. Đừng nói là tỷ không thể quay đầu. Ngay cả Chính Hạo, huynh ấy cũng vậy. Ngọc Quyên, muội không hiểu về huynh ấy. Nếu như muội có cơ hội quen biết thì muội sẽ nhận ra là huynh ấy chính là một đại trượng phu ngay thẳng chính trực. Huynh ấy trung thành lương thiện, thẳng thắn thật thà, là một đối tượng lý tưởng để gửi gắm trọn đời. Đối với tỷ, huynh ấy cũng rất chân tình, bất chấp tất cả. Có được tình yêu của huynh ấy, tỷ thực sự rất hạnh phúc. Ngọc Quyên, chúng ta là tỷ muội mà. Muội nhất định sẽ thấu hiểu cảm giác hạnh phúc này của tỷ. Muội sẽ không giống như những người khác. Muội nhất định sẽ chúc phúc cho tỷ, đúng không? Tử Dân tỷ tỷ, muội chẳng qua chỉ là kẻ phàm tục. Muội cũng sẽ giống như mọi người, sẽ khuyên tỷ chặt đứt tơ tình này. Tại sao chúng ta không thể đổi góc nhìn khác để nghĩ chứ? Có thể tỷ và Chính Hạo sẽ là ngoại lệ. Có thể chính vì chúng ta đã cố gắng không ngừng, chúng ta không từ bỏ, tình cảm này sẽ được hai bên cha mẹ thông cảm tác thành. Như vậy là một cơ hội để hai gia đình chúng ta hòa giải với nhau. Không thể đâu, sẽ không bao giờ có ngày đó đâu. Tử Dân tỷ tỷ, muội không muốn làm tỷ thất vọng, tỷ đau lòng. Nhưng mà tình yêu của hai người quả thực quá nhỏ bé, không đủ để phá giải hận thù giữa hai gia đình từ bao đời nay đâu. Đúng rồi, chỗ đó rượu thịt ngon dữ lắm. Đi uống vài chung đi ha. Đúng rồi. Chúng ta đi nhanh còn về ha. Người của Tiêu gia. Gì vậy? Thứ đồ bại trận, còn dám ra ngoài đường ngang ngược nữa sao? Ta thấy bọn chúng người đông thế mạnh, chúng ta đánh không lại đâu. Hay là đi đường vòng về đi. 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 Đứng lại. Muốn làm gì? Như vậy. Các người tỏ thái độ vậy là sao? Khinh thường chúng tôi, không chịu nhận thua. Bằng không, sao tự nhiên thấy chúng tôi là bỏ đi? Rõ ràng các người coi thường chúng tôi. Ê, xin đừng hiểu lầm, chúng ta không có ý đó đâu. Được. Trời ơi, có chuyện gì vậy? Chỉ cần các người chui qua trôn của chúng tôi thì coi như hiểu lầm, tất cả đều xí xóa hết. Trời ơi, sao có thể được chứ? Lẹ đi. Cẩn thận.